Hôm nay Mỹ nấu cháo, đổ vào thôi. Đổ nước vào. Gần chín rồi mọi người ơi. Chéo của mình. Mình đổ mật ong vào nha. Mình thích ăn ngọt. Mình bỏ hạt vào nha mọi người. Thấy ngon quá mọi người Hôm nay ơi. Mỹ ăn sáng. Hôm nay Mỹ ăn cháo. Mời cả nhà. Cháo nó dẻo dẻo béo béo á mọi người. Hôm nay thêm ăn cháo. Mời cả nhà. Mỹ cũng ăn gần hết rồi. Mỹ cũng ăn sáng xong rồi. Chúc mọi người buổi sáng vui vẻ nhé.